Trong video này, chúng tôi xin chia sẻ tiếp về bí mật về an toàn trên máy bay. Tiếp viên hàng không nói với bạn. 1. Tai nạn máy bay. Tỷ lệ tai nạn máy bay là vô cùng nhỏ. Nhiều người sợ hãi khi đang ngồi trên máy bay. Tỷ lệ tai nạn máy bay hàng năm trung bình là 1 trên 1 triệu. Nếu so sánh với 1 trên 5.000 ca chết vì tai nạn xe hơi thì bạn chắc chắn sẽ cảm thấy ở trên bầu trời thật an toàn. 2. Vị trí ngồi an toàn nhất trên máy bay. Nếu như vị trí ngồi thoải mái nhất trên máy bay là ở giữa thân máy bay, gần cánh máy bay, thì vị trí ngồi an toàn nhất lại không phải ở đó. Khi xảy ra sự cố, vị trí phía sau máy bay được tính toán là an toàn hơn. Một nghiên cứu của Popular Mechanics đưa ra kết luận rằng những hành khách ngồi phía đuôi máy bay có đến 40% cơ hội sống sót khi xảy ra tai nạn, cao hơn so với hành khách ở khu vực phía trước máy bay. 3. Cửa máy bay. Không thể mở cửa khi máy bay đang bay. Ít nhất bạn sẽ không phải lo lắng với bất kỳ kẻ điên nào đang âm mưu mở cửa khi đang bay. Một khi máy bay cất cánh, bên trong các cabin sẽ có áp lực lớn hơn bên ngoài. Bên cạnh đó, cửa máy bay được thiết kế để có thể đảm bảo an toàn tuyệt đối, phải mất nhiều công đoạn để có thể mở được cửa. Thế nên chẳng ai đủ mạnh để có thể mở được một chiếc cửa bị khóa trong điều kiện áp suất như vậy. 4. Ngoài bay hết nhiên liệu dọc đường. Tháng 8 năm 2014, hai động cơ cánh quạt của máy bay hãng Air Transat bỗng bất ngờ ngừng hoạt động khi đang bay qua biển Đại Tây Dương. Trên chiếc Airbus A330-200 lúc bấy giờ, có 301 hành khách và phi hành đoàn vô cùng hoảng loạn sợ hãi. Nguyên nhân được xác định là một bình nhiên liệu trên máy bay bị rò rỉ. Bộ phận mặt đất phải chỉ đạo cho phi công chuyển hướng bay, đáp khẩn cấp xuống sân bay ở đảo Azores gần đó. Rất may là nhờ vào nguồn năng lượng dự trữ cuối cùng, máy bay của hãng Air Transat đã đáp thành công. 5. Tai nạn thường xảy ra lúc nào? Đa phần các vụ tai nạn máy bay thường xảy ra lúc cất cánh và hạ cánh. Ngoài ra, tai nạn còn xảy ra khi xuất hiện tình trạng nhiễu loạn không khí. Nó chỉ xảy ra trong một thời gian ngắn. Tuy nhiên, các phi công thường không lo lắng về điều này. Điều đáng ngại duy nhất là gặp luồng không khí đi lên. Khi đó, chiếc máy bay giống như va chạm với một người khổng lồ vậy. 6. Cảnh sát hàng không trên máy bay. Việc một vị khách say xỉn gây náo loạn trên máy bay là rất phổ biến, nhưng chỉ có nhân viên máy bay giải quyết những trường hợp như vậy. Một vụ ẩu đả rất có thể chỉ là một mánh khóe của bọn khủng bố để tìm ra liệu có cảnh sát đặc nhiệm ở trên máy bay hay không, nên họ sẽ không bao giờ tham gia bắt giữ những kẻ thích gây sự trên máy bay. 7. Phi công có thể dự đoán trước sự cố. Phi công có nhiều cách để dự đoán được sự cố trước khi nó ập đến thông qua biểu đồ thời tiết và radar. 8. Có thể trạm không lưu mất liên lạc với máy bay. Với mỗi chuyến bay được trạm kiểm soát không lưu theo dõi chặt chẽ. Tuy nhiên, khi máy bay bay vào vùng biển hay đại dương, nơi tín hiệu rất yếu, thì trạm này không thể kiểm soát được. Đây cũng là lý do nhiều chuyến bay mất tích, không tìm được nguyên nhân. 9. Không phải tất cả những hỏng hóc trên máy bay đều được sửa chữa ngay. Trên thực tế, danh sách những thứ cần được kiểm tra trước các chuyến bay rất nhiều. Do đó, vẫn có những trường hợp những hỏng hóc nhỏ không ảnh hưởng đến an toàn bay không được xử lý ngay lập tức để tránh chậm giờ cất cánh. 10. Nguy hiểm khi bế trẻ trong lòng. Những đứa trẻ cũng có thể trở thành các mối nguy hiểm tiềm tàng trên máy bay. Trên máy bay, nếu bạn bế chúng ở trong lòng mà không tuân thủ việc thắt đai an toàn, khi máy bay bay vào vùng thời tiết xấu, hỗn loạn, bố mẹ không thể giữ chắc được và đứa trẻ chẳng khác nào một đầu đạn, có thể gây nguy hiểm cho bạn. Cho nên, nếu có con nhỏ, bạn hãy luôn chú ý đặt trẻ ngồi đúng vị trí, có phương tiện bảo vệ, thắt dây an toàn đúng cách cho cả bạn và trẻ để đảm bảo an toàn bạn nhé. Nếu bạn thích video, hãy cho chúng tôi xin một like và chia sẻ video này đến người thân, bạn bè của bạn. Trong video sau, chúng tôi sẽ nói về những bí mật cực kỳ thú vị trên máy bay. Tiếp viên hàng không nói với bạn. Bạn hãy dành thêm 1 phút, đăng ký kênh và bật chuông để là người sớm nhất nhận được video sau nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc bạn một ngày vui vẻ. Tạm biệt và hẹn gặp lại.